không có dự định đi. Thèm vậy thì vấn đề được đặt ra là mua khu này với mua khu Đại Phú Gia thì khu nào ok hơn. Hello anh em, đang đi dưới chân cầu thì trời bắt đầu chuyển mưa và chúng ta đi lên trên bộ để mà đi quay các khu vực ở Đại Phú Gia. Chỉ không biết trời mưa có làm cho Đại Phú Gia bớt đẹp đi không, nhưng mà giống như tâm trạng con người vậy, cảnh vật nó cũng sẽ bị ảnh hưởng bởi thời tiết, bởi khung cảnh, nên chúng ta cứ đi đi để cảm nhận muôn vàn cảm xúc của cuộc đời này. Tôi vẫn khuyên ai đi mà mua nhà mua cửa ấy là nên đi đủ không, tối cũng đi, sáng cũng đi, chiều cũng đi, tối cũng đi, ương dở lúc thích lúc nào đi lúc đó. Tại sao? Tại vì làm cái nghề sale của tôi là tôi vẫn thích là mang khách hàng là cảm xúc tuyệt vời nhất đấy, nhưng mà đứng trên phương diện người mua thì vẫn khuyên là nên đi thoải mái. Tại vì khi mà đã lựa thời điểm đi thì ai cũng lựa nắng đẹp nè, ai cũng lựa ngày đó dọn dẹp nhà cửa sạch sẽ đấy, khu vực đó là yên tĩnh, nhưng mà để tốt nhất là lúc chiều tối này, lúc sáng sớm này, đó là lúc mình có thể nhìn thấy được là cái khu vực đó sống như thế nào. Đó, đôi khi chúng ta đi lang thang vài hôm xem thử là cái văn hóa sống ở đấy ok không, nó rất là quan trọng nha anh em. Đấy là suy chi sự thật. Còn nếu anh em nào mà cảm thấy nó không hợp lý thì cũng không sao không sao cả, đây là quan điểm cá nhân. Ok, mưa thiệt rồi anh em ơi. Giờ tôi đi vô Đại Phú Gia đây. Đại Phú Gia bây giờ có nhiều hướng tiếp cận lắm, nhưng mà sao tôi phát hiện ra là nếu mà anh em mà đi cổng chính đó là nhiều người xem hơn thì các cổng khác chả hiểu sao nên là tôi chọn đi cổng chính, bởi vì tôi làm video là để người khác xem, đó là tôi lựa chọn. Và hành trình của tôi thì nó vẫn không thay đổi mấy so với lại các cái lần khác, nên là về cảnh vật Đại Phú Gia tôi chỉ cần xem là được. Nhưng mà làm cách nào để có nhiều người xem, tiếp cận ở khung hình nào nhiều người thích thì là việc tôi phải nghiên cứu và tôi phải so sánh từ nhiều video, nên tôi chọn cách này. Anh em ok không? Ok chứ nhỉ? Đấy, đoạn này là con đường này gọi là con đường Đắt Giá, nó đầu tiên toàn là biệt thự không ở Đại Phú Gia này. Nếu mà so sánh nha, thì khung đường này tôi cảm nhận là ok hơn rất là nhiều so với các khung đường bên trong. Mặc dù bên trong là chúng ta thấy là đường xá rồi các cái tiểu cảnh này nó ok, nhưng mà tôi thấy là con đường này Đắt Giá nhất. Nó ôm luôn khu này, rồi nếu mà đoạn ngoài này nó ôm đầm thì rất là đẹp. Và chúng ta thấy được, và ở khu vực này thì nó không ồn, vừa sôi động nhưng vừa không ồn, rất là hay. Tôi rất đánh giá cao về cái sự hoàn thiện liên tục của chủ đầu tư Đại Phú Gia. Tại vì mình phải khẳng định mình là VIP, nên tôi thấy họ cứ xây dựng các cái tiểu cảnh phụ này liên tục và hoàn thiện nhanh. Đấy, tôi thấy là ok, đánh giá tuyệt vời về các cái khu đô thị ở đây. So Đại Phú Gia với lại Phú Thịnh ấy thì tôi thấy là bên này tuyệt vời hơn. Thì có thể là nhiều người cũng sẽ nhận thấy điều này rồi, nhưng mà vẫn muốn chia sẻ lại về quan điểm là một người làm video thực tế thì mình cũng phải nhìn nhận cách thực tế. Đấy là rất là ok ở những cái điểm đang xây dựng, đang hoàn thiện. Ví dụ những cái nhà đẹp như thế này, chưa xin phép quay thì nhiều khi cũng có lỗi thật, nhưng mà không sao, đứng ngoài cũng không ảnh hưởng an ninh mấy. Ở trong khu này cũng rất là an toàn rồi, nhưng mà thỉnh thoảng chúng ta sẽ thấy những cái nhà trống như thế này thì mình vẫn phải quay lại thôi. Tại vì chưa có chủ nhân hay chủ nhân chưa chuyển đến thì người ta để trống thôi, chứ cũng chả có vấn đề gì phải gọi là ghê gớm. Đấy, nhưng mà nó hơi nhiều thì nó lại kiểu là hơi vắng lạnh. Đó, đoạn kia cũng có một vài căn đấy, nhưng mà đẹp mọi người ạ, rất đẹp luôn. Ví dụ như căn này, wow, thơ như chứ ta nói. Đấy, như căn này xung quanh toàn là cây cỏ, nó có cái tiểu cảnh ra uống trà đánh cờ, ta nói nó đã sao mà nghĩ thôi đã thấy mê rồi. Và ở đây mọi người có một điểm nó khẳng định đẳng cấp riêng biệt, chỉ cần ở trong này là không cần nói nhiều. Làm video cũng có lúc khi chơi cô này vắng, chưa hoàn thiện về dịch vụ, nhưng thực tế hỏi muốn ở không, có tiền đâu mà ở. Muốn sở hữu bất động sản nào không? Muốn. Làm sao mà muốn được mọi người, chẳng qua là mình đứng ở góc nhìn là mình so một cái khía cạnh nào đó rồi mình ý kiến thôi. Còn về tổng quan á
thì nó đẹp và ok, muốn và phân khúc nó như vậy mà sao chê, sao ý kiến được. Đấy. Chứ không phải nói là sao mà lúc này lúc kia, không phải. Tại vì nhiều khi làm video ấy đâu phải cứ xem rồi nói không đâu, như mình đứng ở một cái góc quan điểm nào đó để mình phân tích, để có nhiều ý kiến trái chiều để có nhiều anh em phân tích xem cùng, chứ không phải không biết là nó đẹp, nó tuyệt vời, nó ngon. Và người ta nói là bới lông tìm vết thì lúc nào cũng sẽ có cái điểm này điểm kia anh em ạ. Thì tôi không phải là thuộc dạng với lông tìm vết, nhưng ý là tôi phải phân tích đấy, để nhiều góc nhìn. Hôm nay đẹp nhưng mà ngày mai nó có thể là chưa đẹp đấy, chứ đâu phải cái gì là toàn diện đâu. Và chia sẻ thật để anh em nắm luôn rồi chứ sao, và cảm thấy nó không bắt nhắc giữa các video rõ ràng đấy, từ cái khía cạnh nha mọi người, cái khía cạnh tiếp cận, cái nội dung tiếp cận. Ở hôm nay thì tiếp cận ở một cái tổng quan hơn là về toàn bộ cái khung cảnh, toàn bộ cái dự án là ok hơn so sánh với lại Phú Thịnh, là ok hơn so sánh về hoạt động sống, về bối cảnh sống, về kiến trúc là ok hơn đấy. Nhưng mà nói về độ vui nhộn thì tôi nói là ở đây không vui bằng trong phố, mọi người ok không đấy. Thế nên là tùy vào cái địa điểm ha, tùy vào cái bối cảnh và cái nội dung so sánh thì chúng ta sẽ có được cái quan điểm tương xứng. Nên em đừng có bắt bẻ tôi quá. Đấy đi xem cảnh thôi, còn cái chuyện khác là thường đúng không ạ? Xem hôm nay xây dựng cũng nhiều. Ta nói nhìn mấy cái cửa cổng đồng này là thấy phê rồi. Đó, bên này có một vài căn nào mà làm rất là đẹp, quá đẹp luôn. Xem để mình có động lực để phấn đấu anh em. Trời này thì đi ra ngoài bờ sông nó hơi kiểu là không có rực rỡ lắm, nhưng mà không sao. Cuộc đời phải tiếp cận ở nhiều góc độ khác nhau. Hôm bữa trước cũng đi khu vực này rồi mà bữa trời nắng đẹp. Hôm nay dành khoảng 1 phút để xem khu vực lúc trời mưa. Đấy, ở đây đơn vị này là phân phối chính này, nhiều lắm. Nhưng mà anh em cũng có thể là muốn mua thì tìm hiểu qua đơn vị này. Cũng thật không thì cũng có thể là nhờ tôi có bạn bè vẫn bán được thì tất nhiên là ai cũng bán được. Nhưng mà đơn vị này là chủ đầu tư và họ gắn kết với lại chủ đầu tư, phân phối chính của chủ đầu tư, anh em có thể mua. Không giới thiệu thì anh em cũng biết, thôi giới thiệu. Nói chung biết đâu mai mốt anh Tài chị Nguyên xem được video này mời ly cà phê sao, đúng không anh em? Đấy, khu vực này đẹp. Còn tất nhiên là anh em nào muốn mà tìm những cái lô đặc biệt riêng biệt thì anh chị đã là nhắc rồi, nhớ anh chị không có thời gian thì có thể gọi cho tôi, để cho các anh em khác. Cái gì cũng vậy, nếu mà đã thực sự mà giới thiệu đúng. Ở đây thì tôi cũng có quen một số anh đã nắm được hàng của chủ đầu tư, nhưng mà tại vì cũng ít làm, ít có khách hỏi, nên rõ ràng là không bằng được anh chị rồi. Cái đấy là chia sẻ thật. Hai anh kia mới đi chàng trên kia nó có bộ kích anh em ạ. Thôi mình không quay, cái này là ảnh hưởng lắm. Lên YouTube họ cũng không ai cho phép những cái hành động mà gây hủy hoại môi trường đâu. Giờ mưu sinh thì không đúng không sai, mình cũng dám nói gì cả. Nhưng mà cái nào mình không làm ảnh hưởng đến nhau thì mình làm thôi. Mình cũng ngại các vấn đề tranh chấp nha. Nên mình cũng chia sẻ luôn anh em nào theo dõi kênh ấy thì đó là quan điểm cá nhân. Đó, nên là có thể là nó đúng, có thể nó sai, có thể là thời điểm này nó ảnh hưởng đến anh em, nhưng mà kiểu như mình thấy được, mình một đứa bình thường mình thấy được thì các anh em khác cũng thấy được. Đó. Nên là cũng không phải là do mình nói là người khác ảnh hưởng đến quyết định của người khác nhiều đâu, không có đâu, mình chưa đạt đến mức đó. Mình chỉ là một người đi ghi lại thôi nha. Wow, đáng lý là mình chui vào đây mình đứng nè nó mới đúng cái kiểu, nhưng mà anh em thấy rồi, đoạn này nó bị như thế này, bị nước nên là mình phải ra bên này ấy. Đó, còn ngoài kia rất là nhiều cái bột đẹp nha. Ở đây với lại khu vực chợ gốc thì anh em đều biết rồi, làm về ven sông rất là đẹp. Đây là nhậu rất ok. Đấy, nhìn một tí thôi nó hơi bị kiểu sao, hơi bị kiểu
mắc phong độ á, mình ra ngoài cái bục kia mình coi thử, mình có thể leo lên rồi mình làm cho nó tương tác không, nó ok không, chứ tự nhiên đi view cảnh mà chọn cái chỗ như thế này. Nhưng mà thực tế nha, Thi chia sẻ nha, nếu mà quan điểm cá nhân chỗ này an toàn thì ra đây view tốt hơn. Đây này, đeo mấy đá này nè, đó quá đi, không gian tuyệt vời. Nước này thì phải chấp nhận là nó đục rồi, nước từ sông đổ vào, nó có phù sa nè. Bên kia thì là khu vực chợ gốc ấy, chợ gốc cũ. Để dùng cái từ gì, có phải là Diêm Vân không? Khu vực này có thể là Diêm Vân, Thi không có kiểm tra được, nhưng mà mình người đi từ chỗ gốc đi ra, hồi bữa trước đi rồi nhưng mà chưa nhìn cái bản địa chỉ nên là giờ nói sợ sai thôi. Dọc ngoài này đẹp nè, hôm nào tôi đi ở bên đó thử nha. Ok, đây lên đây, xong bước qua Hán rộng. Ngày xưa người ta học giỏi biết từ Hán Việt nhiều, dùng từ Hán rộng, và để mỉa mai thì người ta cũng sẽ dùng cái từ Hán rộng. Nhưng mà bây giờ tôi dùng cái từ Hán rộng để việc tôi bước qua được cái bờ đào dài. Ok, mọi người thấy không, rất là tĩnh mịch, nhẹ nhàng, chiêu chiêu, quá đã không? Tuyệt vời không ạ? Khu này ở là, ý tôi nói là các bạn có ô tô, các bạn có đầy đủ hết rồi, tiện ích rồi, ra đây ở tận hưởng tuyệt vời. Còn mà thích sự vội vã, nhộn nhịp và cũng có điều kiện thì có thể là chọn nhà trung tâm. Ở vài trong trung tâm nó sẽ có vài con đường cũng tương tự như vậy mọi người. Đấy. Kiểu như đường khu biệt thự Nguyễn Viết Xuân nè, đó, Nguyễn Lương Bằng nè, rồi những con đường yên tĩnh, nhưng mà khu vực đó thì không đủ đất để xây biệt thự. Ví dụ như đường Đặng Văn Trấn nè, đường Phó Đức Chính nè, những con đường hoặc là đường Lê Quý Đôn nè, cái đường đó thì nếu có đủ đất thì chúng ta vẫn có thể xây được biệt thự. Nhưng tất nhiên giá ngoài này thì 60-70 triệu một mét vuông ở khu vực bờ sông này, còn trong đó khu đó hả, phải từ 120, 180 tùy khu ấy. Trời đất, 200 cũng có luôn, 200 triệu đến mét vuông. Thì để mà xây được một cái biệt thự nha, ý nó là tầm khoảng từ 400 mét vuông trở lên ấy, thì đắt không anh em, nhân sự 100 triệu là có 40 tỷ rồi. 40 tỷ thì ra này chúng ta xem được căn rưỡi 2 căn gì đó, thì mọi người tự cân nhắc thế thôi. Mà rõ ràng tiểu cảnh ở trong đó, cái khu vực đó thì nó sẽ không bằng khu vực này về cái độ gọi là chỉnh trang chung ấy, quan cảnh chung, môi trường sống chung, thì coi xem thử. Đó là tôi đưa ra một bài toán thực tế luôn, chứ không phải là ở trong vùng trung tâm không có được khu này. Giá thì nên xem thử nè. Ý tôi nói là đắt không là 40 tỷ trong đó đó, 400 mét vuông. Ở ngoài này thì không tới. Giờ ra khu nhà phố nha, nói nhiều quá khát nước. Đoạn này bớt đi, bớt đói bớt đi. Bên đó thì tiểu cảnh nó khác, bên này tiểu cảnh nó khác, dọc bờ sông nó khác hết luôn anh em. Cái cây trồng rồi nó cũng khác biệt luôn nè. Đoạn này thì bến du thuyền Cửu Long Giang. Nó khác, cái khu thì nó sẽ có một cái độ phát triển khác nhau. Đây thì nhà phố này nhỏ nhỏ hơn, diện tích nhỏ hơn, kết cấu 3-4 tầng, dao động được khoảng 80 đến 120, 150 như cũng có. Mặt trước thì nó mua 2-3 lô này, như cái kia thì 2 lô. Đấy, anh em xem. Bên này thì lô này như cũng 2 lô này. Đây, đây lô đôi hết này. Wow, có thể mua lô đôi luôn, lô đôi, lô 3 luôn. Thì nó vẫn tương tự như khu trong kia, nhưng mà giá thành nó sẽ nhẹ nhàng hơn và cũng không áp lực về xây biệt thự hơn. Chúng ta có thể hình thành khu nhà vườn được 3-4 lô, giá tương tự trong kia, nhưng mà không cần xây biệt thự hết full bao nhiêu mét đất đó, mà chúng ta có thể là tận dụng để làm vườn nó rộng hơn. Còn trong kia thì bạn phải xây theo tiêu chí ở trong đó đó.
dư bao nhiêu, diện tích đạt bao nhiêu á, bao nhiêu tầng, khu biệt thự nha. Còn khu này khu nhà phố. Đó là cũng là một cách hay để anh em có thể cân đối về cái khu vực ở, thì nó gần tương tự nhau, tương tự thôi nha. Thì có thể là mua 2 ba lô bên này ghép lại và làm tương tự như khu biệt thự bên đó đấy, để có không gian vườn tốt hơn đó. Cách lựa chọn ok. Khu này thì hiện tại cũng tương tự khu bên kia, đất trống còn khá là nhiều, nhà xây lên thì phần lớn là dùng được để ở rồi. Tại khu vực này nó thực tế hơn khu vực biệt thự một tí, hoặc là có nhu cầu ở thì thuê xây, mua xây đấy. Còn không có nhu cầu ở thì xây cho thuê. Khu vực chợ gốc thì mình giá tuyệt vời, lát mình sẽ lên nữa đấy, tại vì cái độ lấp đầy nhanh. Thì nghĩ rằng là để đạt cái tiêu chí này đa số luôn thì anh em cứ thi nhau cố gắng xây, thì chủ đầu tư đã hỗ trợ lại cái thiết kế đăng ký xây rồi thì xây thôi, xây lên đi, đằng nào cũng xây ra sổ nhanh, có thể cầm vay ngân hàng nhanh hơn. Còn nếu mà như khu An Phú Thịnh thì lấp đầy thấp đấy, chủ đầu tư bên đấy họ chưa làm được cái thiết kế xây dựng đăng ký mẫu thiết kế xây dựng nhà. Bạn mình bán vài căn đang xin liên kết hợp để xin vài mẫu thì nó sẽ phức tạp hơn khu vực này. Khu vực này thì chủ đầu tư đăng ký rồi, xây lên nhanh hơn thì mình tranh thủ xây thôi, đằng nào trước sau cũng xây mà. Khu chợ gốc thì trước đây là nó làm sơ của một đại quốc gia, nhưng mà bây giờ phải thừa nhận là anh em thấy là cái độ lấp đầy của nó hơi bị ngon ấy, hơi bị kinh dị đấy. Lát nữa mình đi khu vực shop house riêng, giờ tôi sẽ chạy từ khu vực bên này trước. Lúc nãy tôi không thể nào xác định được là khu vực này nó thuộc về Quy Nhơn hay là thuộc về Tuy Phước, thì hôm nay bây giờ tôi ra tôi kiểm tra cái này trước rồi hoành cả vô sau, anh em thông cảm tí. Đấy. Cái bờ tràn này là hôm bữa trước đứng trên cầu Phủ nhìn qua. Đấy, cầu kia là bữa trước tôi leo lên cái cầu kia tôi nhìn qua cái bờ tràn này, giờ tôi xuống cái bờ tràn này tôi nhìn lên cái cầu kia, và cái khu kia là anh em thấy là khu vực này là khu nhà phố Đại Phú Gia bên đây, ok chưa, nhà phố Đại Phú Gia. Còn khu biệt thự Đại Phú Gia bên ngoài kia là rất là đi ở ngoài khu vực này, lúc này đứng ở đó không biết khu vực này là thuộc như thế nào, bây giờ chạy ra xem, lát nữa mình đi ngược trở vào. Rồi hôm nay sẽ có một video là từ đây vòng qua khu vực đường DT639 đúng rồi, vòng dưới chân DT639, rồi cũng có thể là vòng qua dưới cầu của cầu 19 để xem thử là nó đi đâu, mở mang tầm mắt thêm. Hôm nay chưa rồi, sau khi xác nhận cái này xong mình sẽ vào xem khu chợ gốc một tí, rồi mình sẽ về nhà luôn. Đó là cái lộ trình của mình đó anh em. Khu này đang làm nè, ít chà ngon he. Đây họ đang làm cái gì nè, ngon nghẽ luôn he, được quá đi he. ok quá hay. Này là gì ta, dự án gì ạ? Bản thi công công trình. Úi chà, đây mọi người biết tôi hít tha cái gì không? Tôi vừa đi qua cái chỗ mà bị lúng. Bây giờ tôi xem cái bản thi công công trình này, nó là cái gì. Bản thi công công trình là nạo vét duy tu khu nước trước bến cảng Quy Nhơn. Đấy. Rồi ok, đây là khu vực nạo vét, nhưng mà thấy xây cũng ok. Đồng thời tôi ở đây tôi bật Google Maps lên tôi check in luôn nha, tại pin yếu rồi, hồi sáng sẽ check Google Maps thử là vị trí của mình đang ở đâu nha. Lâu quá không chết, bây giờ cũng không biết cái Google Maps ở đâu luôn. Cái điện thoại mình xài mà mình khá là ngơ, sử dụng của thằng iPhone đi, iOS đi. Vị trí hiện tại lên kích thử thành phố Quy Nhơn, Bình Định. Vậy thuộc cái gì? Thằng này sao nó lép thế? Google Maps. Nhân Bình. ra rồi anh em ơi,
Nhân Bình. Ui rồi ôi, đây họ nạo vét nè, họ hút lên nè, xong hút cát lên nữa mọi người, hút lên nha, thực hiện chiến thuật hút lên. Ở số này rất là nguy hiểm luôn nha, không phải thấy đơn giản đâu, nó cát lún là xuống là tiêu ấy. Đó, người ta hút cát lên, hút nước lên, xong rồi cái nước dư nó sẽ chảy mà còn lại cát. Đó, nạo vét cho nó nhanh, không phải người ta làm như cái khu vực ở cái Hoa Lư. Tại vì Hoa Lư thì cát nó cứng hơn, ở khu này bùn thôi. Anh em mà làm như Hoa Lư thì sụt lún hết, không làm được. Đây là Nhân Bình, thành phố Quy Nhơn luôn nha anh em. Ok, thôi đã dài rồi, đáng lý là mình làm luôn một cái video đi dọc khu vực này, chạy xe lên chạy. Nhưng mà hôm nay trưa rồi, mình xin phép quay về, giờ gần 12 giờ trưa rồi anh em ơi. Ra khu chợ Gốc tí rồi. Hôm nay nhiều cái nó nó bị lố, không có dự định đi, xe đi chậm bấm còi, nên là bạn nhắc nhở để công trình đi ra hơi lố một tí về thời gian, nên phải về nhà set up rồi đăng video nữa mọi người ơi. Đâu phải là về là đăng thô về được đâu, tại video nó bị ngắt á. Tôi chia sẻ em trước rồi, kiểu là nó sẽ bị 20 phút là nó sẽ ngắt và nó làm từ mới, tại vì nếu dài quá thì nó không lưu trữ nổi. Khi mà chuyển từ thẻ nhớ sang máy tính cũng vậy, nó sẽ rất là lâu. Ok, hay ho đấy mọi người ạ. Hôm bữa trước giờ mình cứ nghĩ khu vực này nó không có cái gì để mà quay, cho đến khi chúng ta ra thăm và phát hiện ra là nhiều thứ để quay hơn chúng ta tưởng. Cuộc đời là một chuyến phiêu lưu kỳ thú, hãy cứ lắng nghe và chia sẻ. Đi và đi. Quá là lố thời gian rồi. Bụng thì đói, tay thì run, cổ thì khát. Có nước trong ba lô này chứ, nhưng mà đang quay không lấy ra được, thôi nhịn. Đó thôi, đảo nhanh khu vực này nha, lên chợ Gốc này. Sao? Rất là nhiều con đường và gần như là xây kín luôn rồi. Còn vài lô thôi, mỗi cái mặt tiền chỉ có một vài lô trống nhỏ nhỏ. Tỷ lệ xây trên 50% là chắc ăn rồi, ra sổ thoải mái luôn. Đấy, khu vực chợ Gốc xây quá là nhanh, quá là chuẩn chỉnh. Đường này thì nếu mà thông xuống dưới nữa thì quá ngon, nhưng mà chắc có lẽ là vì yếu tố an ninh nên người ta để cái đường này nó cục này, chứ không vào cái đường vào trong trường cũng được nha mọi người. Đó, đúng không? Thông thì rất là ok luôn á. Yếu tố an ninh, yếu tố đi bộ á, làm như đường đi bộ nó sẽ ổn, đẹp hơn. Đó, khu vực này nè, quá đỉnh, đẹp quá trời đẹp luôn. Đây khu vực bên này nè, hôm bữa trước mà leo lên cầu mình có quay ở đoạn này rồi. Còn khu vực thì quá xanh, quá mát, quá tươi luôn anh em ơi, thèm. Vậy thì vấn đề được đặt ra là mua khu này với mua khu Đại Quốc Gia thì khu nào ok hơn. Thực tế khu này nó đang rẻ hơn một tí, nên anh em có thể mua khu này. Đấy, nó chỉ đặt ra vấn đề là mua khu này của Đại Quốc Gia hơn, chứ ta nói có tiền thì tôi muốn sở hữu hết. Mặc dù là nó có một cái quan điểm thế này, tức là giàu có đến mấy thì bạn cuối cùng chỉ 30 mét vuông mà thôi, và nhà có nhiều đến mấy thì cũng chỉ ở một căn chứ mấy, đây nhiều được đâu. Ngày xưa Lại Nguyên Xâm đặt cái vấn đề này rất là hay, tức là có thể là nhiều cái người khác đã đặt rồi, nhưng mà lần đầu tiên đi tiếp cận với cái quan điểm này là tổng biên tập nhà báo Lại Nguyên Xâm chia sẻ thì thấy ok, thấm thía. Cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi video nha, và Thi xin phép dừng video này ở đây. Video tiếp theo của Thi thì sẽ là cuộc hành trình trở về nhà từ trên đường khu vực chợ Gốc này đi, có thể là quay qua Hữu Thịnh và đi về khu vực Võ Nguyên Giáp.
Anh em nào quan tâm thì tiếp tục xem nhé, còn không thì kéo xuống xem được cái nào hợp thì xem. Tất cả những đây là quan điểm cá nhân, góc nhìn có thể là thiếu sót, anh em có thể comment góp ý đừng chửi.